Chương 1, tai nạn máy bay, gặp lại bạn cũ. Một chiếc máy bay thuê trọn gói 16 chỗ trên đường đến Paris giờ chỉ còn là một đống hoang tàn giữa cánh đồng lúa của người dân địa phương. Các nhà chức trách dự đoán toàn bộ 15 hành khách trên chuyến bay, bao gồm cả phi công và phi hành đoàn, đều đã thiệt mạng. Hiện tại, nguyên nhân của vụ việc vẫn đang được tiến hành điều tra làm rõ. Phát thanh viên truyền hình đưa tin bằng chất giọng điềm tĩnh qua chiếc micro khi đứng trước hiện trường vụ tai nạn máy bay. Mặc dù khu vực hiện trường đã được phong tỏa để các sĩ quan cảnh sát và các chuyên gia an toàn hàng không xác minh nguyên nhân của vụ tai nạn. Tuy nhiên, vẫn còn rất nhiều phóng viên cố gắng xâm nhập, gây cản trở công việc điều tra. Trong khung cảnh ấy, bỗng xuất hiện một người phụ nữ mặc chiếc áo sơ mi cổ bẻ, tay áo xắn lên cùng với chiếc quần tối màu, để lại ấn tượng mạnh mẽ với khí chất toát lên là sự nhanh nhẹn. Dù vậy, ánh mắt rõ ràng thông qua cặp kính gọng vuông của cô vẫn để lộ ra vẻ mệt mỏi sau chuyến hành trình dài. Sau khi nhận được cuộc gọi từ người cố vấn, cô đã vội vàng di chuyển đến hiện trường chỉ trong vài giờ kể từ khi nhận được cuộc gọi vào sáng nay. Bosaya, hay còn gọi là Bua, nhận ra bản thân đang nói chuyện với sĩ quan chịu trách nhiệm điều phối trong vụ tai nạn máy bay này. Xin vui lòng chờ một chút, để tôi kiểm tra lại danh sách những người được cấp phép. Bua gật đầu hiểu, thuận tay đẩy cặp kính trên sống mũi, đồng thời hất lọn tóc dài ngang vai ra sau để tránh bị chúng che khuất tầm nhìn. Tôi đến đây thay cho phó giáo sư Nitsara, Bosaya nói, đồng thời đưa tấm thẻ tiến sĩ của mình ra để chứng minh danh tính. Chiếc thẻ mà cô vẫn chưa trả lại cho đồng nghiệp tại viện nghiên cứu để xác minh danh tính. Giáo sư hiện vẫn đang công tác ở nước ngoài. Sĩ quan phụ trách lại liếc nhìn danh sách trong tay. À, tìm thấy rồi, phó giáo sư tiến sĩ Nitsara, thuộc viện nghiên cứu nhân học sinh học. Cô ấy nói rồi nhìn thấy tên của Bua được ghi ngay sau tên của người cố vấn. Đúng vậy, bà ấy chính là cố vấn của tôi. Giáo sư hiện đang tham dự một hội nghị ở Panama và tôi được chỉ định đến đây thay mặt cho bà ấy. Được rồi, vui lòng ký vào đây. Chúng tôi sẽ nhanh chóng chuẩn bị thẻ ID cho cô. Sĩ quan phụ trách nói bằng chất giọng trầm tĩnh, nếu có bất kỳ vấn đề gì hoặc cô cần thêm thiết bị, thì hãy cho chúng tôi biết nhé, tiến sĩ Bosaya. Sĩ quan điều phối đưa cho Bosaya một tập tài liệu cần chữ ký của cô. Xong rồi, cô tiến sĩ trẻ trả lại tập tài liệu. Cảm ơn cô vì đã đến hỗ trợ, nữ sĩ quan nói sau khi nhận lại tập tài liệu. Lối này, trung tâm chỉ huy và lều làm việc của cô nằm trên con đường này. Tối nay sẽ có người dẫn cô đến nơi mà chúng tôi đã chuẩn bị trước, nhưng có thể sẽ hơi lộn xộn một tí. Không sao. Bua tiến về lối vào hiện trường tai nạn. Khoảng 20 giờ đã trôi qua kể từ khi chiếc máy bay nhỏ rơi xuống cánh đồng lúa tại một tỉnh miền Trung của đất nước. Theo như dự kiến ban đầu là toàn bộ 15 hành khách trên chuyến bay đều đã thiệt mạng. Nhưng đội cứu hộ vẫn không ngừng tìm kiếm những nạn nhân còn sống sót. Cô nhận thấy rằng những chú chó cứu hộ vẫn đang miệt mài chạy khắp nơi trong hiện trường. Những người lính cứu hỏa mặc đồng phục màu cam phản quang chia nhau ra để sẵn sàng ứng phó nếu có bất kỳ tình huống cháy nổ nào xảy ra đột ngột. Khoảng 4 giờ trước, Bosaya nhận được cuộc gọi từ người cố vấn của mình là phó giáo sư tiến sĩ Nitsara. Bà ấy yêu cầu cô nhanh chóng đến hiện trường vụ tai nạn để hỗ trợ cảnh sát nhận dạng danh tính của nạn nhân. Xác minh hay nhận dạng danh tính nạn nhân là một công việc thuộc về lĩnh vực nhân chủng học, cụ thể hơn là nhân học pháp y. Thông thường, công việc này được thực hiện bởi các chuyên gia pháp y hay chuyên gia nhận dạng. Còn đối với ngành nghiên cứu nhân chủng học này, chính là việc tìm hiểu về lịch sử loài người từ thời tiền sử, bao gồm cả tổ tiên của chúng ta hay các loài có quan hệ gần gũi với con người như linh trưởng, động vật có vú, hoặc thậm chí là tất cả các loài khác nhau. Để nghiên cứu về trình tự tiến hóa. Bua thì lại thuộc về lĩnh vực nghiên cứu chuyên sâu về nhân học thể chất hay còn gọi là nhân học sinh học, chỉ tập trung vào các cấu trúc đặc tính sinh lý của con người và linh trưởng, đặc biệt là khung xương trục, các chi trên và các chi dưới. Qua đó có thể giúp giải thích cách mà các loài thích nghi để tồn tại, hay đặc tính về hình thái xã hội của chúng, hoặc thậm chí có thể thông qua nghiên cứu nhân học xã hội mà truy ngược nguồn gốc của cấu trúc sinh lý. Hơn hết, những cấu trúc sinh lý này còn có thể phần nào giúp các công việc nghiên cứu giai đoạn tiến hóa trước khi con người phát triển đến khi có hình mẫu như ngày nay. Lối này, xin mời. Sĩ quan cảnh sát phụ trách hiện trường nâng dài băng cảnh báo màu vàng phong tỏa khu vực ruộng lúa lên, nơi chỉ còn là một đống tàn tích chứa nhiều mảnh vụn bị cháy đen. Người đó nói, đồng thời dẫn đường cho cô tiến vào hiện trường. Cách đó khoảng 500 mét, các sĩ quan hiện tại vẫn đang vô cùng bận rộn, có thể thấy nhiều người trong số họ vẫn tích cực tìm kiếm những ai còn sống sót. Bua để ý thấy có khoảng 10 nhân viên cứu hộ túc trực tại khu vực đó, nhưng công việc của họ vẫn chưa hoàn thành. Bởi vì cho đến nay vẫn chưa có đến nỗi một người tìm thấy bất kỳ nạn nhân nào còn dấu hiệu sống sót. Thật là một cảnh tượng khiến người ta đau lòng. Rồi lại một sĩ quan cảnh sát trẻ khác dẫn cô đến một chiếc lều, nơi mà Bua đoán đây sẽ là chỗ làm việc của cô. Sẽ có một cuộc họp dưới sự tham gia của tất cả các bộ phận vào đêm nay. Hãy thoải mái bắt đầu công việc nhé. Cảm ơn cô rất nhiều vì đã đến đây. Không có gì. Bua liếc nhìn chiếc lều, bên trong có 6 chiếc bàn khám nghiệm bằng thép không gì. Cô không biết liệu sẽ có ai khác cùng làm việc với mình nữa hay không. Bởi vì thực tế là các chuyên gia trong lĩnh vực nhân học thể chất và nhân học pháp y đều là những người không hề dễ dàng tìm thấy. Có thể, sẽ chỉ có mỗi mình cô. Nhưng, cô không phải là chuyên gia, thậm chí còn rất lâu mới đạt đến điều đó. Đặc biệt là khi nhắc đến người cố vấn của cô, phó giáo sư tiến sĩ Nitsara, một nhân vật rất được kính trọng trong lĩnh vực này. Giáo sư đã tham gia rất nhiều dự án thực địa, cũng đã hỗ trợ rất nhiều đơn vị nhân học pháp y cả trong nước và ở hơn 10 quốc gia khác trên thế giới, còn chưa kể đến hàng loạt các dự án học thuật khác. Dù đây là một lĩnh vực rất đặc thù, không hề phổ biến, nhưng kết quả nghiên cứu của giáo sư đã được công bố ở hơn 30 bài báo học thuật cho đến nay. Bà ấy được công nhận là một trong những nhân vật hàng đầu trong ngành. Còn Bua, cô chỉ là một nghiên cứu sinh. Trên thực tế, cô chỉ vừa tốt nghiệp vào khoảng 3 tháng trước, cũng chỉ mới vừa nhận được bằng tốt nghiệp từ chương trình cao học với chữ ký của hiệu trưởng trên luận án. Bây giờ, dù cô đã chính thức được công nhận là tiến sĩ, nhưng cô vẫn cần thời gian để thích nghi với điều này. Hiện tại, cô vẫn đang trong giai đoạn nghỉ ngơi sau hơn 5 năm học tập chuyên sâu và làm việc chăm chỉ, và cô chỉ mới sắp sửa bắt đầu làm việc tại viện nghiên cứu do giáo sư thành lập mà thôi. Bosaya đặt hành lý xuống, bao gồm một chiếc hộp đựng dụng cụ nhỏ hình chữ nhật màu bạc cùng một chiếc ba lô dựa vào bàn khám nghiệm. Lát nữa sẽ có người dẫn cô đến một nơi, hẳn sẽ là một chiếc lều khác.
Dù sao thì đây cũng là công việc thực địa, sống trong lều còn phổ biến hơn ở ngoài khách sạn. Cô đứng trước bàn khám nghiệm, nơi đặt một đống những chiếc xương được đội cứu hộ mang tới. Hiển nhiên là những mảnh xương được chất thành một đống lộn xộn. Một số thì còn nguyên vẹn, một số khác thì nếu không phải bị cháy đen thì cũng chỉ còn là những mảnh vụn vỡ nát. Cảnh tượng trước mắt khiến Bô thở dài, cô bắt đầu tìm kiếm dụng cụ của mình là găng tay và khẩu trang, sau đó mới lao vào làm việc. Bô chọn ra mảnh xương đầu tiên từ đống xương trước mặt, một chiếc xương đòn, hay còn gọi là xương quai xanh, có thể ở bên trái hoặc bên phải. Những mảnh xương này vẫn chưa được làm sạch, các mẫu mô vẫn còn sót lại ở trên đó. Việc xếp những chiếc xương lộn xộn như thế này lại một cách hoàn chỉnh đã khiến cho công việc của Bô trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Thông thường, công việc này còn phụ thuộc vào quá trình thu thập bằng chứng pháp y, bao gồm cả việc phong tỏa khu vực xảy ra vụ tai nạn. Đồng thời chụp lại những bằng chứng từ hiện trường, sau đó còn phải phân loại chúng một cách cẩn thận, rồi mới bắt đầu công việc xác định danh tính của các nạn nhân. Tôi còn tự hỏi liệu rằng ai sẽ ở đây. Khoảng 45 phút sau, một giọng nói mang đầy vẻ mỉa mai vang lên từ lối vào trong lều, khiến Bô người đang tập trung làm công việc khám nghiệm bỗng chốc giật mình. Hẳn là tôi không nên đến đây nhỉ? Bô nhận ra giọng nói ấy, một giọng nói nhẹ nhàng và cuốn hút, nhưng lại chứa đầy sự mỉa mai mà cô không thể nào quên được. Ngẩng đầu nhìn về phía người vừa đến, Bosaya không khỏi thở dài một lần nữa. Nhìn thấy hình bóng quen thuộc, nhưng cô chỉ ngay lập tức quay mặt đi. Trong lòng tự hỏi tại sao bản thân vẫn còn nhớ ra giọng nói ấy. Cô rất ghét điều này. Người đứng đó là Phinia. Cô ấy mặc một chiếc áo sơ mi sáng màu có thắt cà vạt, tay áo xắn lên, kết hợp cùng chiếc quần tây tối màu chỉnh tề. Hai tay cho vào túi quần, cả người dựa vào khung lều ngay trước lối vào. Mái tóc dài màu nâu đậm của cô ấy nhẹ nhàng tung bay trong gió. Ánh mắt sắc bén hướng về phía Bua mà nhìn chằm chằm. "Chào mừng", Bua nhàn nhạt nói một cách thờ ơ. "Thật sao? Tùy cô, muốn hiểu sao thì hiểu, nhưng tôi thật không ngờ rằng họ sao cũng để cô cùng tham gia vậy." Nói rồi Bua quay lại tiếp tục công việc của mình, nói tiếp, "Sớm biết vậy thì tôi đã không tới đây làm gì." Phinia cũng từng là nghiên cứu sinh, giống như Bosaya, cũng cùng là những sinh viên dưới sự dẫn dắt của giáo sư Nitsara. Nhưng cho đến một ngày, Phinia bất ngờ gây ra một cuộc náo động lớn, khiến tin đồn sau đó nhanh chóng lan rộng khắp cả viện nghiên cứu. Nói rằng Phinia cáo buộc giáo sư thiên vị Bua, và rồi không lâu sau đó, Phinia nghỉ học và rời đi. Bua nghe nói Phinia đã sang nước ngoài tiếp tục việc học, và kể từ đó cô cũng không còn nghe thêm bất kỳ tung tích nào về cô ấy nữa. "Mẹ của cô đâu rồi?" Người Phinia đề cập chính là giáo sư của hai người. "Panama", Bua lạnh lùng, cộc lốc trả lời. Ngay từ khi còn là nghiên cứu sinh, hai người đã coi nhau như kẻ thù rồi. Phinia luôn chế giễu Bua là con cưng của giáo sư. Bởi vì không muốn làm lớn chuyện với Phinia, nên Bua chỉ xem những lời nói đó là những trò vô nghĩa và nực cười. Ấy thế mà mối quan hệ của họ lại ngày càng trở nên tồi tệ hơn khi cả hai cùng lựa chọn chung một chủ đề nghiên cứu để báo cáo, và chuyện sau đó đã khiến mối quan hệ của họ không thể nào cứu vãn được nữa. Phinia cuối cùng đã mất bình tĩnh, rồi bất ngờ nghỉ học trong sự ngạc nhiên của tất cả mọi người. Sự thờ ơ của Bua khiến Phinia dừng lại trước chiếc bàn khám nghiệm, nơi đang chất đầy các mảnh xương bị cháy đen từ vụ tai nạn máy bay. Điều này cũng không khỏi làm Bua chú ý đến cô ấy một lần nữa, đồng thời đưa tay đẩy nhẹ cặp kính, nhìn Phinia một cách lạnh lùng. "Mẹ cô không có ở đây, đừng có mà khóc đấy." "Cô muốn cái gì ở tôi vậy hả, Phinia?" Tôi thì cần cái gì từ cô chứ? Có bệnh à, tránh ra dùm cái, tôi còn phải làm việc." Thế không vui sao khi gặp lại bạn cũ sao?" Câu nói này khiến Bua, người đang thông qua cặp kính gọng vuông tập trung nhìn vào gương mặt thanh tú của người phụ nữ bị mái tóc dài che đi một nửa. Bua nhếch môi, nở một nụ cười nhạt. "Bạn cũ, cô đang đùa tôi đây à?" Vừa nói, Bosaya vừa nhặt lên một chiếc hộp sọ của nạn nhân, nhưng ánh mắt cô vẫn không rời khỏi người vừa nhận là bạn cũ kia. Trên thực tế, hai người họ chưa bao giờ là bạn, thậm chí còn lâu mới có khái niệm đó. Có một lý thuyết cho rằng, con người hiện đại có thùy chán phát triển hơn. Vì vậy, họ sẽ có nhiều khả năng trải nghiệm những cảm xúc phức tạp, suy nghĩ phân tích, dẫn đến việc hình thành lối tư duy phân biệt logic và suy luận rõ ràng hơn so với con người cổ đại. Cho nên, làm ơn đi, Phinia, hãy xử sự như một con người hiện đại đi. Nghe vậy, Phinia đột nhiên nắm lấy cổ tay của Bua, kéo người kia sát lại gần khuôn mặt mình, thì thầm nói cẩn thận cái miệng của cô đấy, đồ bông súng. Bua trong tiếng Thái có nghĩa là hoa sen, nhưng Bai Bua dịch ra có nghĩa là bông súng, là biệt danh mà Phinia đặt cho Bua nhằm chế giễu Bua bằng sự mỉa mai. "Nếu cô đứng đây chỉ để chế nhạo tôi mà không có việc gì làm, thì tốt hơn hết là đến giúp tôi một tay đi. Chuyện của chúng ta để sau nói vẫn chưa muộn." Bua nói rồi giật tay lại, đặt hộp sọ xuống. Sau đó, cô lấy từ hộp dụng cụ ra một đôi găng tay, đưa cho Phinia. "Chia cái đống xương đó ra một chiếc bàn khác đi." Phinia nhún vai, nhận lấy đôi găng tay mà không nói thêm một lời nào. Bua nhớ lại những ngày còn ở lớp học, cứ mỗi khi ở gần, hai người sẽ lại cãi nhau gần như mỗi ngày, đến cả giáo sư Nitsara còn phải can thiệp để ngăn chặn việc đánh nhau có thể xảy ra. Cho nên, Bua lúc nào cũng phải cố gắng chọn thời điểm thích hợp để làm việc vào những lúc Phinia không có mặt tại phòng nghiên cứu, ấy vậy mà chớ trêu thay, giờ đây họ lại phải làm việc cùng nhau vì vụ tai nạn này. Một bi kịch mà không ai mong muốn xảy ra. Công việc của họ chỉ mới bắt đầu, chính là xác định hài cốt của các nạn nhân xấu số nằm rải rác trên khu vực rộng khoảng 3 mẫu ruộng đất này. Trong khi cục hàng không vẫn chưa đi đến một kết luận nào về nguyên nhân gây nên vụ tai nạn, và vẫn đang phối hợp với nhiều bộ phận khác để tiếp tục điều tra. Tìm kiếm câu trả lời. "Cô có kính lúp không, cho mượn cái coi." Phinia quay sang hỏi. "Cô đi làm mà không thèm đem theo gì hết cả à?" Dù nói như vậy, Bua vẫn rút kính lúp từ hộp dụng cụ ra đưa cho Phinia. "Tôi từ sân bay chạy tới đây, máy bay vừa hạ cánh cách đây 3 giờ, tôi đã cắm đầu chạy thẳng tới đây rồi, lấy đâu thời gian mà chuẩn bị. Bọn họ mới đi chuẩn bị cho tôi rồi. Có vẻ như họ thực sự rất thiếu nhân lực, mới phải gọi cả cô tới đây nhỉ." Bua không nhịn được mà mỉa mai. Miệng lưỡi cô vẫn cay độc như ngày nào nhỉ, cẩn thận cái miệng của cô đấy. Bua nghe thấy tiếng thở dài thưa thả, nhưng cô không bận tâm. Chỉ quay trở lại tập trung vào nhiệm vụ quan trọng trước mắt, chính là phân tích và xác định danh tính của những mảnh xương còn sót lại từ vụ tai nạn máy bay thảm khốc.
Chương 2. Lời cảnh báo. Hôm nay, Bosaya đã thở dài không biết bao nhiêu lần. Niềm vui của cuộc sống sau khi tốt nghiệp đã không còn nữa. Nhớ lại những ngày thiếu ngủ vì việc học hành trong quá khứ đã đủ tồi tệ rồi, vậy mà giờ đây cô còn phải ở chung lều với Phinia. Chẳng phải là đang muốn bức điên cô sao? Cứ như thể nghiệp quả cuối cùng cũng đã tìm thấy cô rồi vậy. Cô không xem Phinia là bạn, nhưng cũng không khẳng định là kẻ thù. Có thể thấy, từ nghiệp quả thực sự rất vi diệu. Bô dừng chân trước khô cắm trại, nơi cách hiện trường vụ tai nạn khoảng 200 mét. Đó là một chiếc lều màu xanh lá, che mưa chống nắng, bên trên có treo một tấm bảng. Trong số 8 chiếc lều ở đây, lều của Bô cũng có một tấm bảng trắng khắc tên cô, được bao bọc bằng nhựa chống thấm nước. Trên đó ghi tiến sĩ Bosaya Methin. Nhưng điều khiến cô bận tâm chính là, ở ngay bên dưới tên của mình, còn có một cái tên khác, tiến sĩ Phinia Thananong. Dựa vào cái danh xưng này, có thể thấy rõ ràng Phinia đã tốt nghiệp. Trong khoảng thời gian biến mất sau cơn thịnh nộ, cô ấy đã âm thầm hoàn thành việc học của mình mà không một ai nghe hay biết bất kỳ tung tích gì về cô ấy. Phinia, cũng giống như Bua, đều chuyên về lĩnh vực nhân học thể chất. Nhưng, giáo sư của họ thường cử Phinia tham gia các chuyến đi nghiên cứu thực địa, đặc biệt là tại những khu vực phát hiện tài liệu có liên quan đến khảo cổ học và nền văn minh. Điều này đã giúp Phinia tích lũy được nhiều kinh nghiệm nghiên cứu hơn trong lĩnh vực lịch sử nhân loại. Bosaya lại thở dài một lần nữa, cảm thấy bất lực trước số phận của mình. Đúng lúc đó, cô nghe thấy tiếng bước chân ở phía sau và đi ngang qua cô. Phinia, người đang mang chiếc ba lô lớn trên vai cố tình va nhẹ người Bua. Điều đó khiến Bua thực sự rất muốn đưa chân ra để Phinia vấp ngã một cách thảm hại trên mặt đất, nhưng cuối cùng cô đã không làm vậy. Biến mất đã lâu, vậy mà cô vẫn chưa xếp mình vào nhóm động vật bậc cao à? Không thể cư xử một cách lịch sự sao? Dù đã cố gắng để không khiến Phinia vấp ngã, nhưng Bua vẫn không thể nào kiềm chế được bản thân mà buông ra vài lời nói đầy mỉa mai. Nghe thấy thế, Phinia ngay lập tức quay ngoắt lại, ánh mắt tràn đầy lửa giận nhìn thẳng vào Bua. Cô ấy đưa tay định túm lấy cổ áo của Bua, nhưng đã bị Bua nhanh chóng gạt tay ra. Xem ra, miệng lưỡi của cô đã sắc bén như cái bằng tiến sĩ của cô rồi nhỉ, tiến sĩ Bua. Phinia cười khẩy, ánh mắt bỗng dán chặt vào đôi môi của Bua, nói cẩn thận cái miệng xinh đẹp đó của cô đi. Một ngày nào đó nó có thể sẽ bị tấn công bởi chi trên của một loài động vật bậc thấp đấy. Nói rồi Phinia quay lưng bỏ đi, tôi ngủ ở gần cửa ra vào, còn cô thì ngủ ở phía trong đi. Giọng nói của Phinia không giống một lời đề nghị, mà nói thẳng là ra lệnh thì đúng hơn. Một thanh âm khiến người nghe cảm thấy khó chịu. Bua lắc đầu, rồi cúi người xuống trước chiếc lều, nắm lấy một nắm đất lên bằng cả hai tay và bắt đầu cầu nguyện với hy vọng rằng mọi thứ sẽ diễn ra suôn sẻ. Sau khi cầu nguyện, cô để nắm đất từ từ trượt ra khỏi tay mình. Đây là nghi thức mà cô thường thực hiện để xin phép những người khuất mặt khuất mày ở địa phương mỗi khi đến một nơi xa lạ để làm việc. Nhưng mà lần này, may mắn có vẻ như không đứng về phía cô rồi. Phinia lại xuất hiện và đi ngang qua Bua. Tôi đi ăn tối đây, bông súng nhỏ. Phinia sử dụng biệt danh thời cao học mà cô ấy đặt cho Bua với giọng điệu mỉa mai, rồi bước thẳng về phía nhà ăn tạm thời của khu trại mà không thèm một lần quay mặt nhìn lại. Biệt danh, Bua Loi, trong tiếng Thái nghĩa là bông súng nhỏ, đồng thời cũng là tên của một món ăn tráng miệng, chè trôi nước. Cái tên này Phinia hay dùng mỗi khi muốn trêu Bosaya một cách hài hước. Bua quyết định không đáp trả để tránh lãng phí thời gian và năng lượng của mình. Đây chính là Phinia, một người có tính khí thất thường, khó đoán như một kẻ điên. Hay nói đúng hơn là tùy trán của cô ấy có lẽ vẫn chưa phát triển toàn diện. Phinia thiếu khả năng lập luận logic và đưa ra các phán đoán lý luận. Cô ấy cũng chẳng bao giờ chịu lắng nghe lời người khác, luôn rất cứng đầu nhưng lại rất hay nổi cáu. Thấy Phinia khuất khỏi tầm mắt sau khu nhà ăn tạm thời, Bua mới yên tĩnh quay trở lại lều để sắp xếp chỗ ngủ của mình. Dù sao thì, ngủ vẫn luôn là hoạt động yêu thích nhất của cô. Ngày đầu tiên làm việc thường sẽ không quá bận rộn, nhưng các nhân viên ở đây lại khiến cho mọi thứ trở nên khó khăn hơn. Họ gom tất cả các khúc xương lại tạo thành một đống lớn, khiến Bua suýt phát điên khi nhìn thấy điều đó. Cô ngay lập tức bước nhắc nhở họ rằng các phần của thi thể đều cần phải được giữ nguyên hiện trạng. Cô đề xuất sử dụng các thanh gỗ để đánh dấu từng thi thể và phong tỏa bằng giải băng cảnh báo ở khu vực đó. Bằng cách này, sẽ giúp công việc nhận dạng các nạn nhân nhanh chóng và hiệu quả hơn, thay vì đối diện với một đống xương trước mặt như hiện tại. Ngay cả việc phân biệt xương nào ở bên trái, xương nào ở bên phải cũng đã là một thử thách rồi. Những mảnh xương bị chất thành đống trước đó sẽ phải cần được phân loại lại, sau đó phải tính toán để xác định số lượng tương ứng từng phần của mỗi nạn nhân. Tiếp theo, sẽ sử dụng phần mềm chuyên dụng để đo đạc và so sánh các đặc điểm dạng nhận từ dữ liệu của các nạn nhân với chiều cao và ngoại hình của họ, mới có thể xác định được những mảnh xương đó thuộc về ai. Cuối cùng, tất cả sẽ được giao lại cho cảnh sát để tiến tới bước điều tra tiếp theo. Trong khi đó, các đội điều tra vẫn đang gấp rút thu thập thông tin chi tiết về tất cả hành khách, còn bộ phận hàng không thì nỗ lực tìm kiếm hộp đen để làm sáng tỏ vụ việc vì sao chiếc máy bay gặp nạn. Lúc làm việc cùng với Phinia, ngoài những lời lẽ mỉa mai của cô ấy, Bua còn được biết rằng chiếc máy bay này đã đột nhiên bị mất liên lạc và biến mất khỏi radar. Mãi cho đến khi người dân địa phương nghe thấy một tiếng nổ lớn và gọi cảnh sát, thì vị trí của nó mới được xác định rõ ràng. Khi đội cứu hộ đến hiện trường, họ chỉ tìm thấy các mảnh vụn của máy bay và thi thể không còn nguyên vẹn của những nạn nhân xấu số nằm rải rác khắp cả khu vực. May mắn là không có thêm thương vong hay bất kỳ tổn hại nào khác về tài sản của người dân ở khu vực đó. Hiện tại, các đội điều tra vẫn đang làm việc không ngừng nghỉ để tìm hiểu nguyên nhân của vụ tai nạn. Nhưng, điều khiến Bua tò mò nhất chính là, Phinia vì điều gì lại xuất hiện vào đúng ngay tại thời điểm này. Dù sao thì đó cũng không phải là chuyện của cô, và nó cũng nằm ngoài tầm kiểm soát của cô, bất cứ khi nào Phinia xuất hiện, tốt nhất là nên tránh xa cô ấy thôi. Nghĩ vậy, Bua lại không khỏi thở dài một lần nữa. Điều khó hiểu là, tại sao tiến sĩ Phinia lại luôn muốn đối đầu với cô? Giáo sư Nitsara chưa bao giờ thiên vị ai. Nếu có, thì Bua nghĩ, giáo sư hẳn phải thiên vị Phinia nhiều hơn cô mới đúng chứ, bởi vì giáo sư thường hay cử cô ấy tham gia các nghiên cứu thực địa, chẳng phải đã giúp Phinia tích lũy nhiều kinh nghiệm hơn so với Bua sao? Dù cả hai chỉ mới bước sang tuổi 34, nhưng Phinia đã đi gần như mọi nơi, từ những hành trình nguy hiểm cho đến những nhiệm vụ mang tính chất đầy rủi ro.
Vậy thì tại sao một người như Phinia lại có thể ghét một người bình thường như cô kia chứ? Nghĩ mãi cũng chẳng có câu trả lời, chỉ tổ phí làm cô thêm đau đầu mà thôi. Bua quyết định đi tắm trước khi ăn tối để tránh việc phải chạm mặt Phinia khi cô ấy quay trở lại lều. Cô lo rằng chỉ cần nhìn thấy khuôn mặt cô ấy thôi cũng đã đủ khiến cô mất hết cảm giác ăn uống rồi. Khi mặt trời lặn, thời tiết trở nên mát mẻ hơn, làn gió thổi nhẹ nhàng có lẽ sẽ giúp cô ngủ ngon hơn. Cô biết rằng công việc của mình chỉ vừa mới bắt đầu, và chặng đường phía trước sẽ còn rất dài. Tuy nhiên, sau khi tắm xong, Bua lại không đi đến nhà ăn như dự định. Có nhân viên nhờ tôi mang hộp cơm này đến cho cô. Có vẻ như họ thấy cô chưa đến nhà ăn mà nơi đó sắp đóng cửa rồi. À, còn nữa, buổi họp đêm nay sẽ bị hoãn cho đến sáng ngày mai. Bua nhìn về phía người phát ra âm thanh đó, chẳng ai khác ngoài Phinia, người đang ngồi trên chiếc giường vải. Bua nhận lấy hộp cơm và 2 chai nước, cùng với chiếc thẻ ID của cô từ người ngồi trên giường. Phinia sau đó bắt đầu thu dọn hành lý của mình, trong khi Bua cầm hộp cơm và rời khỏi chiếc lều. Cô muốn tìm một nơi yên tĩnh để ăn tối và thư giãn trước khi bắt đầu công việc của ngày mai. Việc xác định danh tính các nạn nhân là một nhiệm vụ khó khăn, nhất là trong vụ tai nạn này, khi thi thể của các nạn nhân đã bị phá hủy và nằm rải rác ở khắp nơi sau vụ nổ, bị vỡ nát do va đập hay bị cháy đen do hỏa hoạn. Không nghi ngờ gì khi tất cả các hài cốt được tìm thấy đều không còn nguyên vẹn mà mang trở về nhà. Nói cách khác, không phải tất cả các hài cốt đều có thể được tìm thấy và trả lại cho gia đình nạn nhân để họ an táng. Thi thể của một số nạn nhân có thể bị phá hủy đến mức không thể nhận dạng được. Bua ước tính, công việc này có thể sẽ kéo dài hơn 2 tuần, nhưng cô hy vọng mọi thứ sẽ được hoàn thành sớm hơn để những ngày của cô với Phinia mau chóng kết thúc. Cô không muốn làm việc chung với Phinia quá lâu. Cô sợ rằng, nếu phải gây chiến với cô ấy quá nhiều, bản thân cô sẽ bị mất kiểm soát, hoặc thậm chí tệ hơn là phát điên. Thật là mệt mỏi khi phải đối mặt với vị tiến sĩ, bạn và thù, này, người khiến Bua tiêu tốn nhiều năng lượng ngay từ thời học cao học. Chỉ cần nghe thấy giọng nói của Phinia mỗi ngày thôi cũng đủ khiến cô cảm giác bản thân như đang bị dày vò rồi. Có lẽ cũng chính vì lý do đó mà giáo sư Nitsara thường xuyên gửi Phinia ra nước ngoài, đến mức ngay cả những sinh viên cùng khóa đều phải ganh tị với cô ấy. Nhưng dù vậy, Bua cũng phải thừa nhận rằng Phinia quả thực đặc biệt rất giỏi trong lĩnh vực này. Có lẽ, giáo sư làm vậy cũng chính vì nhận ra điều đó. Ngành nhân học trong nước có rất ít người tài giỏi, công việc đòi hỏi vất vả, mức lương lại thấp và hầu như không được công nhận, còn chưa kể lĩnh vực này có thể nói là hoàn toàn xa lạ đối với hầu hết mọi người. Một lĩnh vực chỉ luôn đứng ở phía sau hậu trường, cả nghĩa bóng lẫn nghĩa đen. Trong những vụ tai nạn như thế này, tất cả những gì còn sót lại chỉ là những thi thể không còn nguyên vẹn, hoặc chỉ còn là những bộ xương cốt, hay thậm chí là những mảnh xương vụn nhỏ vỡ nát. Dù có lẽ chúng hầu như không được ai chú ý đến. Nhưng, đối với một nhà nhân chủng học thì có. Dù chỉ là những mảnh xương vụn nhỏ vỡ nát, nhưng tất cả chúng lại chính là những tư liệu nghiên cứu quý giá đối với các nhà nhân chủng học. Họ sẽ vô cùng hào hứng khi có cơ hội được nhìn thấy những bộ hài cốt của con người thời cổ đại để có thể tìm hiểu sâu hơn về lịch sử nhân loại hay về các loài linh trưởng, vốn là họ hàng xa của con người trong quá trình tiến hóa. Trên thực tế, không phải ai cũng có thể nhìn thấy những thứ đó. Phải mãi cho đến khi giáo sư Nitsara nhận thấy tầm quan trọng của việc thu thập hài cốt con người từ các thời đại khác nhau, thì bà mới bắt đầu thúc đẩy việc thành lập Viện Nghiên cứu Nhân học Sinh học này, nơi đã hợp tác với các cơ quan nhà nước và cơ quan tư nhân, được tài trợ nguồn ngân sách cả trong nước lẫn quốc tế. Và, giáo sư Nitsara đã trở thành viện trưởng đầu tiên của viện nghiên cứu này. Tại đây, nhiều mẫu xương và bản sao giống như thật đã được tập hợp lại với nhau để các sinh viên và những người quan tâm có thể đến mà nghiên cứu. Giáo sư đã nỗ lực rất nhiều để thành lập nên viện nghiên cứu này, nơi có thể hỗ trợ các giáo sư tương lai khi vẫn còn đang là sinh viên. Và, Bua đến là để đảm nhận trách nhiệm giám sát các dự án, tham gia nghiên cứu, hỗ trợ giảng dạy với tư cách là trợ giảng. Ngày hôm nay, cô đến đây là để thay mặt cho giáo sư, người cố vấn của cô. Nhưng điều đó không có nghĩa là giáo sư sẽ yêu ái cô hơn những sinh viên khác. Busaya bước ra khỏi lều, cô không muốn tranh luận với bất kỳ ai, chỉ muốn tìm một nơi yên tĩnh để ăn tối. Thời tiết càng trở nên mát mẻ hơn, khiến Bua cảm thấy bản thân như đang đi nghỉ dưỡng. Tuy nhiên, mảnh vỡ của máy bay và những bộ hài cốt của các nạn nhân đã khiến tâm trạng cô trở nên nặng nề. Tiếng bước chân từ bên cạnh đã báo hiệu cho Bua, người đang dựa vào cây Yangna cao khoảng 78 mét. Nhìn thấy người đó, Bua lại không khỏi thở dài. Số phận không thể nào cho cô nghỉ ngơi một chút sao? Cả ngày hôm nay, não của cô đã phải liên tục quay cuồng với công việc tách những đống xương đó ra đến mức gần như kiệt sức rồi. Hiện tại, cô chỉ muốn nằm xuống, buông bỏ mọi lo lắng của mình để có một giấc ngủ ngon. Đừng, tôi đã rất mệt và buồn ngủ lắm rồi, Busaya nói với Phinia, người đã dừng lại trước mặt cô. Tha cho tôi đi, tôi không còn sức tranh luận với cô ngay bây giờ nữa đâu. Chỉ là muốn nói cô hãy cẩn thận. Bộ không thể để sau hãng nói được hả? Bua từ tốn múc một thìa cơm và rau xào khô cho vào miệng. Sự mệt mỏi cả ngày nay khiến bữa ăn của cô càng trở nên vô vị. Cô không muốn ăn, nếu lại phải cãi nhau với Phinia, chắc chắn cô sẽ không còn đủ sức để mà suy nghĩ bất cứ điều gì. Tôi chỉ đến nhắc nhở cô như vậy thôi, Phinia nói tiếp, cũng đừng ở bên ngoài quá muộn. Câu nói này khiến Busaya cau mày. Sau khi nói xong điều đó, người trông có vẻ nhân hậu kia rời đi. Ánh mắt của Busaya dõi theo cô ấy, nhưng trời quá tối để cô có thể nhìn rõ. Sau khi Bua ăn xong, cô vẫn ngồi ở đó mãi một lúc. Đây là lần đầu tiên cô rời khỏi viện nghiên cứu sau khi tốt nghiệp cách đây vài tháng. Mặc dù đó là một nhiệm vụ khẩn cấp từ người cố vấn của cô, nhưng trải nghiệm này đã khiến cô mở mang tầm mắt. Tuy nhiên, điều duy nhất khiến cô không vui chính là cuộc hội ngộ đầy bất ngờ với người bạn cũ này. Cô không biết ai là người đã đưa Phinia đến đây, nhưng cô không nghĩ người đó là giáo sư của cô. Nếu vậy thì cô sớm đã được biết trước rồi, có lẽ đó là một sự sắp đặt bất ngờ. Ai mà biết được. Dù sao thì, Bua sẽ cảm thấy nhẹ nhõm hơn một chút khi làm việc với kinh nghiệm của Phinia, sự tham gia của cô ấy sẽ đẩy nhanh mọi thứ. Mà, người có thể đưa Phinia đến đây rõ ràng biết họ đang làm gì. Nếu phải tìm kiếm một chuyên gia về lĩnh vực nhân học thể chất bên ngoài viện nghiên cứu, thì suy nghĩ đầu tiên của Bua chính là Phinia. Cô chỉ hy vọng rằng người bạn cũ này sẽ không chọc điên cô quá nhiều.
Bua ngồi thiền thêm vài phút dưới bóng cây, tận hưởng giây phút bình yên hiếm hoi trước khi quay trở lại lều. Bởi vì cô sẽ phải bắt đầu công việc vào sáng sớm hôm sau. Đây là chuyến tham gia nhiệm vụ thực địa đầu tiên của cô với tư cách là một nhà nhân chủng học. Cô đã cầu nguyện rằng mọi thứ sẽ được diễn ra một cách suôn sẻ. Nhưng, có vẻ như mọi chuyện sẽ không hề dễ dàng như cô mong muốn, nhỉ. Chương 3, tiếng nổ súng trong đêm. Tiếng bước chân ở bên ngoài đã làm Bosaya, người đang chìm vào giấc ngủ giật mình tỉnh giấc. Trong bóng tối, cô mở mắt nhìn lên đồng hồ, đầu kim chỉ vào lúc 2 giờ 28 phút sáng. Mọi người ai cũng đều biết Bua ngoài việc là một chuyên gia xuất sắc trong lĩnh vực nghiên cứu của mình, cô còn là một chuyên gia trong lĩnh vực ngủ nghỉ nữa. Nhưng khi ở một nơi xa lạ như thế này, cô không thể nào yên tâm mà ngon giấc được. Dẫu biết rằng bản thân cần phải tận dụng khoảng thời gian ít ỏi này để ngủ, bởi vì nếu không ngủ, thì ngay ngày mai khi thức dậy, cô sẽ cảm thấy cơ thể mệt mỏi, thậm chí còn có thể trì hoãn các công việc cấp bách nữa. Ấy vậy mà, tiếng bước chân ngoài kia vẫn không ngừng vang lên, khiến cô không tài nào ngủ được. Ai lại đi xung quanh vào giờ này? Hay đó là những người khuất mày khuất mặt ở nơi đây? Nhưng tối đó, Bua đã xin phép họ, và hy vọng rằng nếu có chuyện gì xảy ra, thì chỉ hãy xuất hiện trong giấc mơ của cô thôi mà. Mới chỉ là đêm đầu tiên đã không muốn cô ngủ yên rồi. Bua quay người, đối mặt với người bạn cùng lều, ở phía góc kia, người đã đưa lưng về phía cô suốt kể từ tối hôm đó. Mặc dù trong suốt 1 giờ đồng hồ, Phinia vẫn luôn tìm mọi cách thu hút sự chú ý của cô, làm phiền cô, mà cô vẫn chọn cách phớt lờ, không trả lời. Đối với Bua, giấc ngủ là vô cùng quý giá, và cô không muốn cảm xúc của mình bị ảnh hưởng bởi những cuộc cãi vã không cần thiết với Phinia. Cô đã tính tới chuyện rằng, nếu Phinia không dừng lại, cô chắc chắn sẽ chuyển sang ngủ trong một cái lều khác để vấn đề chấm dứt tại đó. Vào thời điểm này đây, Bua có thể cảm nhận được rằng Phinia cũng đang cử động, sau đó nghe thấy âm thanh người kia như thể đang khẽ đưa tay xuống dưới gối nằm. Đừng bật đèn, Phinia thì thầm trong bóng tối, đừng gây ra tiếng động. Nếu có nghe thấy gì, cũng đừng ra ngoài. Lời thì thầm đó kèm theo tiếng động nhỏ khi Phinia ngồi dậy, và rồi trong bóng tối, Bua nghe thấy tiếng lách cách vang lên. Dù không biết chuyện gì đang xảy ra, nhưng trực giác mách bảo cô rằng điều chẳng lành sắp xảy đến. Thế nên, cô quyết định nghe theo yêu cầu của Phinia. Lúc bấy giờ, cô gần như không dám cử động, chỉ lặng lẽ quan sát, người bạn cùng lều này của mình đang từng bước rón rén đi về phía cửa lều. Phinia cẩn thận kéo khóa cửa lều một cách chậm rãi nhất có thể để tránh phát ra bất kỳ một tiếng động nào, mở một khe nhỏ rồi nhìn ra bên ngoài. Không phải đây chỉ mới là đêm đầu tiên thôi sao? Những người khuất mặt khuất mày ở đây thật quá là hung dữ mà. Nói rồi Phinia bước ra khỏi lều. Riêng Bua vẫn chỉ có thể nằm yên thầm cầu nguyện mọi thứ sẽ ổn thỏa. Ấy vậy mà, đoàng, một tiếng nổ súng bất chợt vang lên, phá tan sự tĩnh lặng của màn đêm. Chỉ vài giây sau đó là tiếng súng thứ hai, rồi hàng loạt những tiếng súng khác thi nhau vang lên một cách liên tiếp không ngừng. Phinia, người vừa bước ra ngoài, liệu cô ấy có gặp nguy hiểm không? Mặc dù thực sự không thích Phinia, nhưng Bua không hề muốn nhìn thấy Phinia bị thương. Bua chỉ có thể nằm yên ở đó, đến mức gần như nín thở. Cứ lần nào tiếng súng vang lên, thì cô lại giật mình lần đó. Không lâu sau, người phụ nữ mà cô vừa nghĩ đến đã quay trở lại lều, trên tay vẫn cầm theo một chiếc đèn pin. An toàn rồi. Câu nói khiến Bua ngồi bật dậy, sắc mặt và ánh mắt của cô bắt đầu lộ rõ vẻ lo lắng và hoảng sợ. Phinia bước tới, bật chiếc đèn chạy màu cam treo trên đỉnh ở giữa lều. Cô không sao đó chứ, Bua loi? Phinia hỏi, đồng thời khuỵu gối xuống trước mặt cô. Không sao, Bua đáp, nhưng nét mặt và giọng nói của cô vẫn rất căng thẳng. Đã ổn rồi, bọn chúng đã đi rồi. Bọn chúng, là ai? Tôi đoán là mấy tên trộm đến đây cướp đồ để bán. Phinia trả lời, sau đó vươn tay vỗ vỗ vào vai Bua. Thực sự không sao à? Bua không nói gì, chỉ khẽ gật đầu. Phinia sau đó nhặt lấy chai nước đặt ở cạnh giường đưa cho Bua, rồi nói uống chút nước đi. Còn cô, không sao chứ, Phinia? Bua khẽ hỏi. Tôi không sao, các sĩ quan cảnh sát vừa nãy đã bắn cảnh cáo đuổi bọn chúng đi rồi. Nói rồi Phinia đứng dậy, nói, mau ngủ đi, không sao nữa rồi. Cô ấy nói với Bosaya, người vẫn không buồn cho cô ấy một câu trả lời. Tôi không ngờ cô còn mang theo cả súng đấy. Chỉ để phòng thân thôi, Phinia đáp, sau đó quay lưng lại. Ngủ đi, Bua loi, ngày mai cô còn nhiều việc phải làm lắm đấy. Phòng khi có chuyện gì, tôi sẽ đánh thức cô, cứ việc yên tâm mà ngủ đi. Cách nói chuyện nửa chừng như ra lệnh đó của Phinia khiến Bua chậm rãi nằm xuống và cô nhắm mắt lại. Dù không thích người bạn cũ này ở chung với mình, nhưng vào lúc này đây, sự hiện diện của Phinia đã trở thành điều khiến Bua cảm thấy tâm hồn được bảo vệ an toàn hơn rất nhiều. Và rồi không lâu sau đó, Bua đã nhanh chóng chìm vào giấc ngủ bởi vì kiệt sức. Trong khi đó, Phinia vẫn nằm yên ở trên giường, đôi khi tỉnh giấc rồi lại mơ màng ngủ thiếp đi, cứ như vậy suốt cả một đêm đầy bất an. Dù đêm qua không được yên giấc vì tình huống bất ngờ, song Bua vẫn cố gắng để có thể chợp mắt trong khoảng thời gian còn lại. Thật lòng cô muốn nói lời cảm ơn với Phinia vì ít nhất đã giúp cô cảm thấy an toàn hơn vào thời điểm đó, mặc dù khi Bua thức dậy vào lúc sáng sớm, Phinia đã ra ngoài rồi. Cuộc họp được diễn ra vào lúc sáng sớm để thảo luận về phân chia phạm vi nhiệm vụ, bao gồm bộ phận xác định danh tính và các sĩ quan cảnh sát hỗ trợ. Nhiệm vụ chính vẫn là xác định danh tính các nạn nhân, rồi đưa họ về với gia đình để an táng. Cảnh sát cũng sẽ chịu trách nhiệm cho việc này. Kết quả sơ bộ cho thấy không có khả năng tìm thấy người sống sót trong vụ tai nạn. Đội cứu hộ đã được phép sơ tán khỏi hiện trường, chỉ còn 2 đội ở lại ứng phó trong trường hợp khẩn cấp. Về sự hỗn loạn xảy ra đêm qua, các sĩ quan báo cáo rằng một số kẻ cướp khi nghe tin, có lẽ đã cố gắng xâm nhập vào khu vực xảy ra vụ tai nạn, may mắn là chúng không lấy được gì vì đã bị ngăn chặn kịp thời. Những sự việc như vậy cũng không phải là hiếm khi xảy ra trong những trường hợp như thế này. 2 người nhân viên thu thập bằng chứng được cử đến từ bộ phận cảnh sát đã có mặt tại hiện trường hôm nay. Điều này sẽ giúp làm giảm bớt khối lượng công việc của Bosaya và Phinia. Nửa giờ sau, Bosaya đứng trước thi thể của một nạn nhân, thi thể đã bị mất phần thân dưới, được các sĩ quan cảnh sát tìm thấy vào sáng nay và được đánh dấu bằng một thanh gỗ, bao quanh bởi dải băng cảnh báo màu vàng, đồng thời chia rõ ranh giới từng phần thi thể bằng cách phủ lên một tấm vải.
Bosaya cúi xuống, nhắm mắt lại, sau đó hít một hơi thật sâu trước khi nhìn lên bầu trời. Cầu nguyện cho họ được an nghỉ. Bua ở đó thì thầm một mình, sau đó lại hít một hơi sâu để trấn tĩnh bản thân. Bua rất hiếm khi có cơ hội được làm việc trực tiếp ở tại hiện trường. Có thể nói đây là lần đầu tiên Bua được tham gia vào một sự kiện đặc biệt lớn như vậy. Ngay cả cô còn không biết chính xác liệu tinh thần của mình có đủ sức để đối mặt với những gì sắp và sẽ diễn ra trước mặt hay không nữa. Kinh nghiệm gần nhất mà cô có được chính là lúc tham gia khai quật một ngôi mộ, nơi mà cô được nhìn thấy sự kỳ diệu thông qua việc xác định và đánh dấu vị trí chôn cất thi thể của người quá cố mà không thể nào giải thích được, khiến cô bằng một cách nào đó tin vào những hiện tượng siêu nhiên. Bua đã học được các kỹ năng dùng xẻng, cuốc và những công cụ khác được tích lũy từ mỗi khi cô tham gia tình nguyện vào việc khai quật mộ. Có những lần cô tìm thấy bộ hài cốt của những người vừa mới mất, hoặc một số là đã mất từ lâu, hay thậm chí còn có cả những bộ hài cốt cổ đại đã bị mục giữa. Nhờ như vậy mà cô mới có thể tích lũy được nhiều kinh nghiệm trong việc quan sát và phân tích các cấu trúc xương của con người. Chính vì điều này đã khiến cô nhận ra rằng Philia vì sao lại luôn có lợi thế vượt trội hơn về kinh nghiệm thực địa. Trong khi Bua dành nhiều thời gian ở trường học, Philia lại thường xuyên có cơ hội tham gia vào các dự án thực tế ở ngoài trường. Đến mức hầu như không hề thấy cô ấy xuất hiện ở trường. Bua bắt đầu tìm kiếm găng tay trong hộp dụng cụ và tập trung tinh thần để chuẩn bị cho công việc của mình. Vào sáng hôm nay, hồ sơ được gửi đến bao gồm cả tên và hình ảnh của các hành khách xấu số thu thập được để so sánh với các phần hài cốt còn sót lại, nhằm xác định danh tính của các nạn nhân. Có thể thấy, công việc của Bosaya, hay nói đúng hơn, nhiệm vụ của cô chính là trở thành cầu nối giữa những người đã khuất với gia đình của họ. Dù vậy, trong lòng cô vẫn luôn thầm hy vọng rằng bản thân sẽ không phải tham gia quá nhiều vào những sự kiện mang tính chất thảm họa như thế này nữa. Mà thay vào đó, cô mong muốn được trở lại nghiên cứu về các loài linh trưởng. Nơi mà cô có thể thảo luận về sự tuyệt vời của một số loài linh trưởng nào đó, một công việc mà cô cảm thấy nhẹ nhàng và thú vị hơn nhiều. Ánh mắt của Bua dừng lại trên một mảnh xương đã gần như bị cháy hoàn toàn. Cô cẩn thận đánh dấu số chứng cứ màu vàng, dùng thước để đo kích thước sơ bộ, sau đó mới dùng máy ảnh đeo trên cổ chụp lại vài bức ảnh trước khi các sĩ quan cảnh sát thu thập hay di chuyển các mảnh xương đi. Ngày hôm qua, cô đã tìm thấy một phần chân phải bị ngập trong hệ thống thoát nước lên đến tận đầu gối, cách đó khoảng 150 mét. Ngoài việc nhận dạng các mảnh xương và các mẫu mô còn sót lại có thể sử dụng để kiểm tra trình tự DNA, phục vụ cho quá trình xác định danh tính, thì phần công việc này sẽ được thực hiện bởi các bác sĩ pháp y và các sĩ quan cảnh sát. Đối với phần công việc chính của Bua là giúp xác định các bộ phận được tìm thấy phù hợp với đặc điểm của hành khách nào. Từ đó mới có thể xác định được danh tính nạn nhân và tiếp tục công cuộc điều tra. Bua rút một chiếc túi khóa zip ra từ túi bằng chứng và bắt đầu thu thập những mảnh xương sườn nhỏ. Tuy nhiên, điều đáng lo ngại là phần hài cốt từ các vụ nổ máy bay thường nằm rải rác ở khoảng cách rất xa, đôi khi còn không thể thu hồi đầy đủ nữa. Đây mới chính là điều làm tăng thêm độ khó trong công việc của cô. Khi các sĩ quan cảnh sát bắt đầu đóng những chiếc thanh gỗ nhỏ quanh khu vực phát hiện hài cốt, đánh dấu bằng dải băng cảnh báo màu vàng để thuận tiện cho việc thu thập trong tương lai. Bua quay lại rồi bỗng nhìn thấy Philia, người đã mang theo hộp dụng cụ. Hôm nay, hộp dụng cụ của cô ấy đã được chuẩn bị bởi các sĩ quan ở đây. Cô ấy đứng cách Bua khoảng 15 mét và đang bắt đầu công việc của riêng mình. Nhưng, Bua chỉ nhìn cô ấy trong giây lát rồi lại tiếp tục làm việc. Sau khi hoàn tất với thi thể đầu tiên, Bua nhanh chóng di chuyển đến một vị trí khác xa hơn. Tiến sĩ Bosaya, một nữ sĩ quan cảnh sát phụ trách công việc hỗ trợ đến gần, người mà Bua đã gặp lần đầu tiên khi đến đây. Cô ấy được cử đến từ cục hàng không để hỗ trợ việc điều phối các nhiệm vụ tại hiện trường. Danh sách tên và hình ảnh của tất cả các hành khách đã được truyền giao và hiện đang được kiểm tra toàn diện. Câu nói khiến Bua ngay lập tức đứng dậy, nếu cần, cô có thể làm thủ tục yêu cầu ở lều chỉ huy. Cảm ơn cô, Bua thực lòng cảm ơn. Đồng thời giúp tôi truyền lời đến tiến sĩ Philia nữa nhé. Nữ sĩ quan cảnh sát nói thêm trước khi rời đi mà không hề hỏi rằng liệu Bua có muốn trao đổi gì với Philia hay không. Bua tìm cái xẻng nhỏ của mình, rồi tiến về phía Philia, người đang đứng trước thi thể của một nạn nhân khác. Tình trạng thi thể không bị tổn hại quá nặng và đang ở trạng thái nằm sấp. Philia kiểm tra xung quanh, chuẩn bị sẵn sàng cho việc chụp ảnh trước khi các sĩ quan di rời thi thể. Cô định đánh tôi bằng cái xẻng đó thật à? Philia hỏi. Để tự vệ thôi, Bua thờ ơ trả lời. Còn tôi thì thực sự rất muốn làm điều đó với cô đấy. Philia nói trong khi ngón tay nhấn nút chụp ảnh. Ai biết được, bộ có chuyện gì hả? Một vị cảnh sát đến nói với tôi rằng danh sách tên và hình ảnh của các nạn nhân đã có ở lều chỉ huy. Nếu cần, thì có thể làm thủ tục yêu cầu tại đó. Philia nhìn Bua không chút biểu cảm, gật đầu, nói, nếu cô có đi, thì lấy luôn giúp tôi một bản. Được thôi, Bua kéo dài giọng nói, cố tình mang theo một chút mỉa mai. Cô hôm nay tìm thấy được những gì rồi? Philia hỏi. 2 cánh tay và một thi thể bị nghiền nát, tôi không chắc đó là do vụ nổ hay va chạm mạnh gây ra, vì tôi chưa quan sát kỹ. Nhưng may mắn là, phần lớn thi thể vẫn còn nguyên. Câu trả lời của Bua khiến Philia thở dài. Tệ thật, Philia nói tiếp, tôi rất ghét những thảm họa hay những vụ nổ như thế này. Philia phàn nàn, sau đó ngẩng đầu lên thì vô tình bắt gặp đôi mắt có phần mệt mỏi của Bua. Đêm qua cô ngủ không ngon à? Có lẽ được khoảng 1 giờ. Dù sao thì cũng, nói đến đây, Bua dừng lại, sau đó bất ngờ tiếp tục nói trước khi rời đi, cảm ơn cô, Philia. Không chắc Philia có nghe được lời cảm ơn của cô hay không, nhưng cô cũng không mấy bận tâm. Tuy nhiên, Philia, người vừa nhận được lời cảm ơn từ Bua vẫn đang dõi theo bóng lưng cô từ phía sau. Rồi, bỗng một nụ cười khẽ thoáng xuất hiện trên môi cô ấy, như thể chẳng vì lý do gì cả. Sau đó, hai người họ cũng không ai nói với ai câu nào nữa, chỉ bận rộn với công việc của riêng mình, với hy vọng sẽ hoàn thành nó càng sớm càng tốt. Đây mới chỉ là ngày thứ 3 thôi, còn rất nhiều điều đáng phải lo khác nữa. Chỉ cầu mong rằng thời tiết sẽ không làm cản trở công việc của họ. Mặc dù Bua không thích thời tiết nắng nóng, và có lẽ cũng chẳng ai thích cái thời tiết nóng bức giữa buổi trưa vào ban ngày. Chỉ là, điều duy nhất mà cô mong cầu vào thời điểm này, chính là trời đừng mưa, ít nhất là cho đến khi thi thể của tất cả các nạn nhân được tìm thấy. Hơn nữa, trong vòng 24 giờ tiếp theo, các thi thể hay những phần khác của thi thể sẽ bắt đầu sinh sôi dòi bỏ và thu hút lũ côn trùng, sau đó là quá trình phân hủy tự nhiên sẽ diễn ra.
Hiển nhiên, mùi của nó sẽ vô cùng khó chịu, dù chẳng ai mong muốn nhưng cũng sẽ không thể nào tránh khỏi điều đó. Lều được sử dụng để lưu giữ thi thể thu thập được từ đống đổ nát sau vụ tai nạn máy bay cách không xa lều làm việc của Busaya, nơi mà các thi thể và những phần thi thể chưa xác định sẽ được tập trung tại đó để xử lý riêng, sau đó mới tiến hành xác định danh tính. Phải mất một khoảng thời gian khá dài để Busaya hoàn thành việc dọn sạch đất khỏi vật chứng. Đến khi ngẩng đầu nhìn lên, thì đã gần 1 giờ chiều rồi. Bua quyết định dừng lại và đi tìm bữa trưa để lấp đầy cái bụng đói cồn cào của mình. Dù vậy, cô vẫn không muốn lãng phí thời gian cho việc ăn uống chút nào, nên mới đồng thời đi đến lều chỉ huy, sẵn sàng cho việc yêu cầu 2 bộ danh sách đầy đủ tên và hình ảnh của tất cả các hành khách xấu số, nghĩ rằng nếu gặp Phinia, cô sẽ đưa cho cô ấy một bản. Sau khi đến khu nhà ăn tạm thời, Busaya nhìn thấy Phinia đang đứng nói chuyện với một người thanh niên trẻ tuổi trang nghiêm trong bộ vest đen, nhưng gương mặt của cả hai lại trông có vẻ rất căng thẳng. Bua đoán rằng, họ có lẽ chỉ đang thảo luận về sự kiện xảy ra bất chợt vào đêm hôm qua. Nhưng dù sao thì, cô cũng chỉ có thể thầm cầu nguyện trong lòng rằng sẽ không có bất kỳ sự kiện nào như đêm qua xảy ra nữa. Rồi, bỗng một cảm giác lạ lẫm nhưng lại vô cùng bình yên từng đợt trào dâng trong lòng Bua, ít nhất là ngay tại thời điểm này đây, cô còn có Phinia ở bên cạnh mình.